Những người anh em họ tiếng Anh Tender Cousin là một bộ phim năm 1980 của Park do David Hamilton đạo diễn, được phát hành với tên gọi Cousin in Love ở Vương quốc Anh. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1939, trước khi Đức Quốc xã chiếm đóng nước Pháp. Bộ phim mở đầu bằng lời kể của Julien, người nói rằng anh ta sắp 15 tuổi và đang sống với mẹ, người đã phải nhận nội trú vì khó khăn tài chính, cùng một giáo sư người Đức chạy trốn Đức Quốc xã, con gái của ông, và Clementine, một nữ diễn viên đang mờ nhạt, trong khi cô em gái Claire bị ám ảnh về bản thân của anh ta sắp kết hôn vì tiền. Tất cả họ cùng sống trong một biệt thự gia đình lớn, nơi Julien thèm khát người em họ tuổi ten Julia của mình. Thật không may, cô ấy bỏ qua anh ta vì anh ta nhỏ hơn cô ấy vài tuổi. Trong khi đó, em gái của Julia, Poon, lại đem lòng yêu Julien và cố gắng giành được sự chú ý của anh ta. Mặc cho Julien cũng đang liên tục cố gắng để giành được sự chú ý của Julia. Sự cạnh tranh dành cho Julia tăng lên khi Charles, 20 tuổi, một người khách tại khách sạn xuất hiện và thèm muốn cô gái, mặc dù anh ta đã đính hôn. Charles đưa Julia đi lái xe, nhưng cô ấy từ chối vì những tiến bộ tình dục của anh ta. Khi Julien chơi khăm Charles bằng cách nhả phanh xe của anh ta để nó lăn xuống đồi và bị hư hỏng, dẫn đến việc anh ta bị phạt giam trong phòng của mình. Ở đó Mathai, một trong những người hầu gái đã cố gắng quyến rũ Julien, nhưng bị mẹ của Julien bắt gặp cô khỏa thân trên giường của anh ta. Sau đó Mathai bị đuổi đi và được thay thế bởi Madeline. Đến cuối mùa hè, khi tất cả những người đàn ông trong ngôi làng nhỏ bé này đã tham gia chiến đấu trong Thế chiến thứ hai, Julien còn quá trẻ để nhập ngũ, vẫn ở lại phụ giúp việc quản lý khách sạn do gia đình quản lý. Với những trách nhiệm mới được tìm thấy, Julien cảm thấy mình đã trở thành một người đàn ông và bắt đầu tán tỉnh phụ nữ. Mặc dù anh ta học về niềm vui của tình dục với một trong những người hầu nữ, và cuối cùng anh ta đã ghi điểm với người em họ của mình chỉ để bị cô ấy tát vào mặt. Khi chiến tranh sắp xảy ra, thế giới sẽ thay đổi, và sự gắn bó giữa hai thiếu niên cũng như tình yêu giữa hai gia đình ngày càng trở nên mãnh liệt hơn. Julien sẽ bắt đầu khám phá ra những bí mật của tình yêu. Bộ phim hài khiêu dâm nhẹ nhàng này lấy bối cảnh ở Provencal vào mùa hè năm 1939, kể về cuộc khai thác của hai anh em họ đang đến tuổi trưởng thành ở vùng nông thôn nước Pháp xinh đẹp. Một chàng trai và một cô gái yêu nhau khi họ so sánh sự khác biệt giữa tình dục cởi mở thô bạo của những người hầu với sự lệch lạc đàn áp tinh vi của gia đình họ. Khi chiến tranh sắp xảy ra, sự gắn bó giữa hai thiếu niên cũng như tình yêu giữa hai gia đình ngày càng trở nên mãnh liệt hơn. Đạo diễn Hamilton đã mang đến cho khán giả một góc nhìn mới về tâm lý tình yêu, tình dục của lứa tuổi đang trưởng thành. Tất cả những phụ nữ khỏa thân trong Tender Cousin đều tuyệt đẹp. Cốt truyện thể hiện rất rõ sự ham muốn của phụ nữ, tình dục và tình yêu. Khi đàn ông ở bên họ, họ muốn được theo đuổi, nhưng khi không có đàn ông nào ở bên, họ trở thành đối tượng theo đuổi của cậu bé 14 tuổi, và cậu bé trở thành một người đàn ông thực sự nhanh chóng. Thật khó để có thể nghĩ rằng một đứa trẻ với mái tóc ngớ ngẩn lại có thể được phụ nữ khao khát như vậy. Bộ phim này có một câu chuyện cực kỳ đáng quên, và các nhân vật với mục đích duy nhất là thể hiện một số cảnh bán khỏa thân tốt. Đó là toàn bộ mục đích của bộ phim. Tất nhiên mọi thứ đều chìm trong một bộ lọc mờ không mang lại giá trị nghệ thuật nào. Mạch truyện chậm, rất nhẹ, thường có thể đoán trước được và không có gì bất ngờ. Chỉ là một đứa trẻ trở thành một người đàn ông. Nói chung, đây là một câu chuyện vui nhẹ, nhưng tôi nghĩ đó là điều mà người ta cần phải có tâm trạng nhất định để kiên trì với nó. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.